We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Trong thế giới chúa tể của những chiếc nhẫn, ở thời kỳ chiến tranh xảy ra hay có các xung đột thì sẽ luôn có các tổ chức được hình thành với một mục đích hay nhiệm vụ cụ thể nào đó để cân bằng lại sự tự do, hòa bình cho mảnh đất Trung Địa. Ngay ở trong hai bộ phim chúa tể của những chiếc nhẫn và The Hobbit, chúng ta đã được thấy rất nhiều các tổ chức khác nhau như đoàn hội nhẫn với nhiệm vụ mang nhẫn chúa đi hủy, đoàn đồng hành với nhiệm vụ đoạt lại quê hương Erebor của người lùn Durin. Hội đồng trắng, nơi những nhân vật quyền năng nhất tại Trung Địa quyết định vận mệnh của thế giới. Biệt đội kiểm lâm Ithilien của Faramir có nhiệm vụ quấy phá, ngăn chặn kẻ thù trong khu vực Ithilien. Và cùng thời điểm này, cũng còn một tổ chức nữa cũng đang hoạt động tại phía tây bắc của Trung Địa. Nhiệm vụ của họ là bảo vệ cả khu vực Eriador, bao gồm cả xứ Sai của những người Hobbit, biến nơi đây thành một nơi yên bình một cách lạ thường giữa một Trung Địa đang chiến tranh loạn lạc khắp nơi. Đấy chính là biệt đội tuần du phương Bắc, với thủ lĩnh của biệt đội ở thời điểm chiến nhẫn là Aragorn. Đó cũng là một trong những lý do mà phù thủy xám Gandalf lại nhờ Aragorn hộ tống nhóm Hobbit tới Rivendell, vì đó cũng là địa bàn mà biệt đội tuần du phương Bắc của Aragorn hoạt động. Vậy thì biệt đội tuần du phương Bắc này có gì đặc biệt? Do đâu mà tổ chức quân sự này được hình thành? Nhiệm vụ thực sự của họ đang thực hiện là gì? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video nhé! Để có thể hiểu rõ về nguồn gốc của đội tuần du phương Bắc, ta cần quay ngược lại lịch sử mới có thể hiểu rõ được họ thực sự là ai. Hãy cùng nói từ sự kiện vương quốc Númenor sụp đổ, gia tộc lãnh chúa Anoni của Númenor di chuyển về Trung Địa với Elendil thành lập ra vương quốc phương Bắc Arnor. Hai người con trai của ông là Isildur và Aerion đã xuống phía Nam thành lập ra vương quốc Gondor. Sau sự kiện trận chiến liên minh cuối cùng giữa tiên tộc và loài người, với việc chúa tể bóng tối Sauron tạm thời bị đánh bại, thì đức vua Elendil cùng với Aerion cũng đã bị hy sinh. Isildur phải về Arnor để kế vị vua cha, còn Gondor được giao lại cho con trai của Aerion quản lý. Về nguyên tắc thì ngai vàng của Arnor sẽ là ngai vị tối cao, vua của Gondor sẽ phải nghe theo mệnh lệnh của Arnor, vì xét cho cùng thì đây là một gia đình nên điều này hoàn toàn dễ hiểu. Tuy nhiên thì Isildur cũng không may tử nạn sau đó không lâu, cùng với ba người con trai của mình trong sự kiện chiếc nhẫn chúa bị thất lạc. Người thừa kế của Arnor lại là đứa con út của Isildur, vì còn quá nhỏ nên chưa hiểu chuyện, nên khi lên ngôi đã không tuyên bố vương quyền với cả Gondor. Điều này dẫn tới việc hai vương quốc Arnor và Gondor đã dần một xa cách và không còn được gắn kết nhiều như trước. Nhưng trong bộ luật của Arnor vẫn có ghi rõ rằng dòng dõi hoàng gia Arnor được phép thừa kế ngai vị của Gondor. Vì Isildur và Aerion là hai anh em, hoàng gia của hai vương quốc vẫn chung huyết thống của Elendil. Nhưng về sau, trong khi Gondor ngày một lớn mạnh vì những vùng đất màu mỡ và đông dân cư sinh sống, thì số phận của Arnor lại ngược lại. Tới năm 861 của kỷ thứ ba, Eärendil, vị vua thứ 10 của Arnor băng hà, sự tranh chấp vương quyền giữa các hoàng tử đã diễn ra một cách căng thẳng. Vậy là Arnor đã bị tách ra thành ba vương quốc nhỏ hơn, đó là Arthedain, Cardolan và Rhudael. Con cả của Eärendil và cũng là người thừa kế hợp pháp của ngai vàng Arnor đã trở thành vua của Arthedain. Đây cũng là vương quốc lớn mạnh nhất trong ba vương quốc. Làng Bri cũng chính là một trong những thị trấn quan trọng của Arthedain. Sau khi đại dịch tràn qua Trung Địa, với lượng người thiệt mạng quá lớn khiến cho cư dân của Eriador cũng dần thưa thớt, xứ Sai được cấp cho người Hobbit sinh sống dưới sự bảo hộ của Arthedain. Vào năm 1300 của kỷ thứ ba, vương quốc Angmar của Viking được hình thành ở cực bắc của dãy núi Sương Mù, với mục đích là nhằm thẳng vào ba vương quốc của Arnor. Ba vương quốc sau đó đã bỏ qua mọi hiềm khích và hợp lực cùng nhau chống lại Angmar. Tuy nhiên thì các vương quốc vẫn dần dần sụp đổ, chỉ còn lại Arthedain là vẫn đứng vững, nhưng cũng rơi vào tình trạng suy yếu do chiến tranh liên miên. Gondor cũng đang có chiến sự với Esterling và Hadza nên cũng không thể cứu viện được. Tới năm 1974 của kỷ thứ ba thì Arthedain đã không thể chống đỡ được nữa và sụp đổ. Vua của Arthedain là Avendur đã may mắn chạy trốn được lên phía bắc. Trong khi đó thì tại chiến trường, Gondor đã gửi quân lên chi viện, nhưng khi này thì Arthedain đã không còn nữa. Tuy nhiên thì kẻ thù thì vẫn còn nguyên ở đó. Avendur sau đó cũng đã bị chết đuối trong một cơn bão khi đang ở trên một con tàu. Điều này làm cho hai viên Palantir của Arnor cũng đã bị thất lạc theo. May mắn là chiếc nhẫn Barahir thì vẫn còn đó khi Avendur đã gửi lại cho những người đã giúp đỡ mình. Vậy là Gondor đã hợp lực với tiên tộc Cảng Xám và Rivendell đánh phủ đầu quân đội của Viking. Với quân đội tinh nhuệ của Gondor đã khiến cho Angmar không kịp trở tay
Vậy là Angmar đã bị xóa sổ, nhưng Athenain giờ đây thì đã tan hoang, người dân đã tản đi khắp nơi, không thể cứu vãn được vương quốc này nữa. Con trai của Avendoy là Azana thì vẫn còn sống và đang cư trú tại Cảng Xám, nhưng vì vương quốc đã bị lụi tàn, các thành phố đều đã bị phá hủy, người dân thì lưu lạc khắp nơi, vương quốc Athenain không thể phục hồi được lại nữa, vậy nên Azana cũng không muốn xưng vương nữa. Tuy Angmar đã bị tiêu diệt và Athenain cũng không thể phục hồi được nữa, nhưng kẻ thù cùng với người dân Athenain thì vẫn còn rải rác khắp vùng Eriado, cảm thấy mình vẫn còn có trách nhiệm với những thần dân đã cống hiến bao nhiêu thế hệ cho vương quốc, nên Azana vẫn muốn làm một điều gì đó để tiếp tục truyền thống bảo vệ cho những người dân của mình. Ông đã cùng với những cận vệ hoàng gia mang trong mình dòng máu Doomden đã thành lập lên một tổ chức quân sự có tên là đội tuần du phương Bắc, có nhiệm vụ là săn đuổi những mối hiểm họa, chủ yếu là những toán óc nhỏ hoặc là người theo phe bóng tối còn sót lại ở vùng đất Ano cũ, cùng nhau bảo vệ cho những người dân ở đây được sống trong bình yên. Những bảo vật gia truyền của hoàng gia Ano như mảnh vỡ của thanh kiếm Nasil sẽ được mang về Rindel, gửi lại đó để chúng được an toàn và trường tồn. Cùng với đó thì tất cả những đứa trẻ là những người thừa kế của Isildur sẽ được nuôi dưỡng bí mật tại Rindel để chúng không bị ảnh hưởng bởi chiến sự bất ổn tại Eriado. Khi Azana mất thì con trai của ông là Arahael nối tiếp cha mình trở thành thủ lĩnh tiếp theo của đội tuần du phương Bắc. Cùng với đó là mọi đứa trẻ là người thừa kế sẽ đều được đặt tên có vần A ở đầu để họ nhớ rằng tổ tiên của họ là vua của vương quốc phương Bắc Ano. Trải qua hơn 1.000 năm, đã có tới 16 đời thủ lĩnh biệt đội tuần du luôn thực hiện tròn trách nhiệm của họ giữ vững cho vùng Eriado được yên ổn. Đây cũng là khoảng thời gian mà Gondor rơi vào tình trạng lạc mất nhà vua và bắt đầu thời kỳ nhiếp chính cai quản vương quốc. Dòng dõi của Aryan đã hoàn toàn chấm dứt, nhưng dòng dõi của Isildur là các thủ lĩnh của đội tuần du phương Bắc thì vẫn còn ở đó. Tuy nhiên thì Gondor vẫn không chấp nhận hậu duệ của Isildur khi cho rằng Isildur về lại Ano cai trị có nghĩa là đã từ bỏ vương quốc Gondor. Chưa kể là Gondor vẫn đang rất vững mạnh khi các vị nhiếp chính vẫn đang cai quản rất tốt cũng như tuân thủ các nguyên tắc của một nhiếp chính. Trong khi đó thì các thủ lĩnh của biệt đội tuần du phương Bắc thì ngày càng bị lãng quên. Người dân của các thế hệ sau thậm chí là còn chả biết họ thực sự là ai, đôi khi là còn nghi ngờ và cẩn trọng với chính họ. Tuy nhiên thì không vì thế mà họ lại quên đi nhiệm vụ của bản thân, họ vẫn tuần tra vùng Eriado đều đặn. Vào những thời kỳ hòa bình, khi chiến sự ở phía Nam tương đối êm đềm cũng như lực lượng của phe bóng tối ít hoạt động thì biệt đội tuần du phương Bắc cũng nhàn hạ hơn một chút. Hoạt động của đội tuần du ít được nhắc tới, nhưng vẫn có những thông tin quan trọng như Aragorn I, vị thủ lĩnh tuần du thứ 5, đã bị giết bởi một đàn sói hoang ở Eriado vào năm 2327. Ông chỉ làm thủ lĩnh trong vỏn vẹn có 8 năm, nhưng về tuổi thọ thì ông cũng đã hơn 100 tuổi. Araha II, vị thủ lĩnh thứ 10 của đội tuần du phương Bắc, đây là thời kỳ người Hobbit ở xứ Sai phát triển một cách thịnh vượng dưới sự bảo vệ quá chắc chắn tới từ biệt đội tuần du. Tới khoảng những năm 2700 của kỷ thứ 3, đây là giai đoạn mà Aasuri, vị thủ lĩnh thứ 11 của đội tuần du, đã phải chiến đấu rất khốc liệt chống lại các đợt tràn xuống từ Orc tại dãy núi sương mù và khu vực Eriado. Có những thời điểm đội tuần du đã thất thủ, những người Hobbit ở xứ Sai đã phải tự mình đánh bại những con Orc lọt vào khu vực này. Tới những năm 2759, đã có một đợt mùa đông kéo dài xảy ra, khiến nhiều cư dân ở đây phải bỏ mạng. Gandalf đã cùng với đội tuần du đã phải hỗ trợ người dân rất nhiều để họ sống sót qua mùa đông khắc nghiệt năm đó. Tới thời điểm trận chiến giữa người lùn và Orc diễn ra tại Moria, nơi giáp ranh với khu vực Eriado, các gia tộc người lùn đã cùng nhau hợp sức đánh bại các quân đội Orc đang trú ẩn trong dãy núi sương mù. Vì thế mà lũ Orc đã bị giảm đi rất nhiều, nên công việc của đội tuần du sau đó cũng đã giảm đi đáng kể. Tuy nhiên thì thủ lĩnh biệt đội tuần du là Arathorn, vị thủ lĩnh thứ 12, thì vẫn đã bị thiệt mạng khi bị sói tấn công. Tới những năm 2900 của kỷ thứ 3, khi mùa đông lại có dấu hiệu kéo dài, thì lũ sói trắng ở phía bắc lại tràn xuống Eriado, gây mất an toàn cho khu vực. Biệt đội tuần du đã nhanh chóng truy lùng những con sói trắng lớn này để đảm bảo an toàn cho người dân. Arado, thủ lĩnh thứ 14 của đội tuần du phương Bắc và cũng là ông nội của Aragorn, ông đã bị một con trôi núi ở phía bắc Rindel bắt được và sát hại không lâu sau đó. Arathorn II kế nhiệm là thủ lĩnh biệt đội tuần du thứ 15. Tuy nhiên đáng buồn thay, Arathorn II lại chỉ làm thủ lĩnh được vỏn vẹn trong 3 năm. Trong năm 2933, ông đã bị một mũi tên của Orc bắn trúng và thiệt mạng khi đang săn đuổi lũ Orc cùng với hai người con của lãnh chúa Elrond. Khi này thì Aragorn mới chỉ có 2 tuổi.
Aragorn vẫn được nuôi dưỡng tại Rivendell như 15 vị thủ lĩnh và cũng là tổ tiên của ông. Khi đã trưởng thành thì ông đã được trở lại với định mệnh của cuộc đời mình, nối tiếp cha ông, trở thành vị thủ lĩnh đội tuần du thứ 16. Ông tập trung chủ yếu bảo vệ những vùng đất nhỏ bé xứ Sai, nơi sinh sống của những người Hobbit. Sau đó thì Aragorn thực hiện các cuộc hành trình khác, tham gia vào quân đội của cả Rohan và Gondor khi tình hình ở những nơi đó đang căng thẳng hơn. Tới thời kỳ chiến nhẫn, khi phát hiện ra nhẫn chúa đang ở xứ Sai, thì Gandalf đã nhờ Aragorn đặc biệt chú ý tới vùng đất này và cùng với đó là bảo vệ Aragorn tới Rivendell an toàn khi Aragorn đang là vị thủ lĩnh quản lý an toàn trong khu vực này. Thời điểm Sauron có thông tin rằng nhẫn chúa đang ở xứ Sai thì hắn đã cử các ma nhân tới khu vực này để tìm kiếm. Bọn chúng đã đụng độ với đội tuần du đang bảo vệ nơi đây. Một cuộc chiến đã xảy ra, các chiến binh của đội tuần du đã thất bại trong việc ngăn chặn chúng, đã có rất nhiều chiến binh đã phải nằm xuống. Aragorn đã nhanh chóng quay trở về để hộ tống Frodo tới Rivendell an toàn. Mặc dù họ cũng đã đụng độ với các ma nhẫn, nhưng với kinh nghiệm của mình cũng như số lượng ma nhẫn đã bị chia ra, nên ông đã có thể xua đuổi được bọn chúng đi, mặc dù Frodo cũng đã phải chịu một nhát dao từ Wicking. Sau đó thì Aragorn đã gia nhập đoàn hộ nhẫn, giúp Frodo hủy nhẫn chúa, khi cảm nhận được sự quan trọng cũng như sự nguy hiểm của nhiệm vụ lần này. Tuy nhiên thì khi rời Lothlórien, đoàn hộ nhẫn đã bị Uruk-hai phục kích và đã bị chia cắt. Aragorn đã cùng với Legolas và Gimli đuổi theo lũ Uruk-hai để cứu Merry và Pippin. Ông đã lần lượt qua Rohan và rồi là Gondor, giúp cho hai vương quốc này chống lại các cuộc xâm chiến từ bóng tối. Và vì những chiến công hết mình, Aragorn đã được người dân của Gondor công nhận. Ông đã trở lại với ngai vị mà tổ tiên mình đã từng trị vì năm xưa. Hơn thế nữa, ông đã khôi phục lại Arnor bằng cách xác nhập vùng đất Eriador vào vương quốc Gondor để trở thành một đại vương quốc thống nhất, khôi phục lại vinh quang năm xưa của tổ tiên ông. Đồng thời thì đội tuần du phương Bắc của ông cũng một lần nữa được trở lại với đúng vị trí của họ, trở thành các cận vệ hoàng gia, tiếp tục phục vụ cho dòng dõi của Elendil. Tóm lại thì biệt đội tuần du phương Bắc chính là các cận vệ hoàng gia của vương quốc phương Bắc Arnor năm xưa, với thủ lĩnh của biệt đội cũng chính là những hậu duệ của Isildur thuộc về hoàng gia của Arnor năm xưa. Họ có nhiệm vụ tiếp tục bảo vệ vùng đất thuộc lãnh thổ của Arnor khi xưa, mặc dù vương quốc đã không còn, nhưng họ vẫn coi đó là trách nhiệm mà mình được thừa kế từ tổ tiên, đó là bảo vệ cho những người còn sót lại được sinh sống trong yên bình. Biệt đội tuần du phương Bắc cũng đã có lịch sử hơn 1.000 năm tồn tại với 16 vị thủ lĩnh. Tuy rằng họ không được người đời biết tới, mang ơn, nhưng mọi nỗ lực của họ đều rất tuyệt vời, thể hiện ý chí mãnh liệt của Elendil. Mặc dù Aragorn nói được tiếng Sindarin, thậm chí là biết cả tiếng Quenya, nhưng đáng tiếc là trong biệt đội tuần du phương Bắc thì không phải ai cũng nói được như vậy cả. Khi tổ tiên của họ tới Trung Địa thì sự pha trộn giữa các dòng máu đã khiến cho những truyền thống cũ đã dần một mai một, vì kể cả có ở Númenor thì nơi đây cũng từng có giai đoạn cấm nói và dạy tiếng tiên tộc, điều đó khiến cho ngay cả Elendil cũng không nói được tiếng tiên được tốt. Aragorn nói được hai thứ tiếng của tiên đó là vì ông đã từng ở Rivendell, chỉ những dòng dõi của Isildur mới được nuôi dưỡng tại đó, và một nơi mà Aragorn cũng từng sinh sống khác cũng nói được tiếng Sindarin, đó chính là Gondor. Tuy nhiên thì tiếng Sindarin lại chỉ được nói bởi một số nam giới sinh sống ở Minas Tirith và các vùng lân cận của Dol Amroth mà thôi, còn đa phần các chiến binh của đội tuần du phương Bắc thì vẫn sẽ nói tiếng loài người tại Trung Địa như bình thường. Tuy rằng đội tuần du phương Bắc đủ mạnh để bảo vệ Eriador trong cả nghìn năm, nhưng sức mạnh đó vẫn chưa đủ nhiều để giúp họ tái thiết lại được cả vương quốc của tổ tiên mình. Mặc dù là một tổ chức quân sự, nhưng số lượng chiến binh lại không tới vài trăm người, thậm chí là có những giai đoạn con số này chỉ là vài chục người, nên tính ra họ còn chả phải là một đội quân nữa. Họ phải liên tục di chuyển nay đây mai đó thì mới có đủ sức để bảo vệ được cả một vùng rộng lớn tới vậy, chứ không phải là cắt cử mỗi nơi một trạm kiểm soát cố định. Họ không có một ngôi nhà cụ thể với cách vận hành di chuyển liên tục như vậy, nhưng trong khoảng 300 năm gần thời kỳ chiến nhẫn thì có một ngôi nhà thủ lĩnh đã được hình thành ở gần Rivendell. Không phải là tất cả, nhưng đa số các chiến binh tuần du sẽ tụ họp tại đó, nên có thể coi đó là một đại bản doanh của họ. Họ còn ở đó thì ý chí và dòng máu Númenor hoàng gia tại Trung Địa vẫn tồn tại, điều mà Sauron cực kỳ lo sợ và luôn muốn tận diệt dòng dõi ám ảnh này. Sauron đã thành công với dòng dõi Aryan tại Gondor, nhưng với Arnor thì không thể. Các thủ lĩnh đội tuần du được tồn tại và ý chí vẫn vững mạnh cũng đến từ một thế lực mạnh mẽ khác đã luôn hỗ trợ hết mình để bảo tồn dòng máu này, đó chính là lãnh chúa Elrond.
Ông luôn che chở cho những đứa bé và truyền đạt lại ý chí đó khi họ đã trưởng thành. 16 đời thủ lĩnh thì cũng là 15 lần lãnh chúa Elrond đã làm điều này. Sẽ khó ai có thể ngờ rằng những người luôn bị Sauron săn đuổi, tận diệt lại luôn bí mật hàng ngày canh gác và bảo vệ Eriador khỏi những kẻ xâm lược, thậm chí là cả những con thú hoang như sói trắng hay bất kỳ một thứ gì khác gây nguy hiểm cho vùng đất mà họ đang chăm sóc. Không chỉ là chiến đấu, họ còn luôn sẵn sàng giúp đỡ dân chúng khi họ gặp phải thiên tai, bệnh dịch. Những gì mà họ vẫn làm trong 1000 năm qua sẽ nhiều hơn những gì mà dân chúng ở đó mường tượng, thậm chí là họ còn bị lãng quên. Đó chính là những phẩm chất thật sự của một vương quốc từng bán hành cho chúa tể bóng tối Sauron. Quả thực, những chiến binh du mục này vĩ đại không khác gì tổ tiên của họ thời kỳ xa xưa cả. Chính những điều này đã đánh bại Sauron biết bao lần. I see in your eyes the same fear that would take the heart of me. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Đừng quên ấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chúa Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới Chúa Nhẫn. Xin chào. Not for ourselves, but we can give Frodo his chance.